여기에 따라서 유량의 유량 곡선이 달라진다. 왜냐하면 우리가 그 피치 브레이드가 이렇게 있을 때하고 이게 수평일 때는 이게 공기의 이동을 못 시키잖아요. 이렇게 수평이면. 근데 이게 근데 이거 약간 이게 브레이드가 가까이 이렇게 되면 이제 이 공기의 이동이 일어나잖아요. 이게. 이 각도에 따라서 유량이 결정된다. 이제 여기가 유량이고 여기 유량. 여기가 피치 브레이드 각도. 그다음에 압력. 이 피치 브레이드의 각도가 이게 올라갈수록 유량이 증가한다. Em có thể nhìn thấy một cái chiều ngang thì là lưu lượng đúng không? Và chiều dọc thì là cái góc của cánh nó càng tăng thì cái lưu lượng nó sẽ càng lớn. 피치 브레이드에 따른 이게 그 곡선이에요. Đây cái đường cong đấy chính là cái đường cong thể hiện cho cái góc cánh. Nhưng mà góc cánh nó đến cái bao nhiêu nó cao? 그러면은 각도가 어느 정도 유지하면 좋을지. 각도는 유량에 따라서 그 각도를 유지해. 유량이 증가하면 각도가 올라가고. Tùy theo cái lượng. 유량이 떨어지면 각도가 줄어들고. Lưu lượng khói, lưu lượng khí đi ra mà nhiều thì cái góc của cái cánh mình sẽ phải điều chỉnh theo cái lưu lượng. 유량에 따라서 각도가 바뀌어요. Tại vì nó sẽ phải tùy theo cái lưu lượng mà điều chỉnh cái góc cánh. 보통 이 전체의 한 80%가 되면 이 브레이드 우리가 조정할 수 있는 브레이드의 한 80%가 되면은 최대 유량이에요. Thường là cái góc cánh 80 độ. 80%. Mỗi 80%. 80%. 이 전체 브레이드가 움직일 수 있는 각도의 전체의 80%. Thường là một cái cánh này nó sẽ chỉ di chuyển được đến một góc nhất định thôi đúng không? Thì cái góc khoảng 80% cái di chuyển được đến cái góc đấy là cái là lưu lượng cao nhất rồi. Mình không thể dịch chuyển, ví dụ như một cái cánh nó có thể dịch chuyển ví dụ 80 độ chẳng hạn. Thì 80% của 80 độ là cái góc lớn nhất có thể điều chỉnh được. 일반적으로 우리가 운전하는 범위는 한 30에서 한 60 사이. 그 사이에서 운전해요. Thường là nó sẽ chỉ vận hành trong khoảng 30% cho đến nhưng nó chỉ di chuyển 30% đến khoảng 60% cái góc mà có thể di chuyển thôi trong lúc mình vận hành. Thường là sẽ không mở hết được 100% cái góc mở của cánh. 그 피치 브레이드의 각도가 피치 브레이드 포지션이 60% 이상이 넘어가면은 내가 이거 조금 시스템을 점검할 필요가 있어요. Theo thầy thì nếu mà cái góc mở của cánh mà nó bị mở trên quá 60% cái lượng mở được thì lúc đấy mình sẽ phải kiểm tra lại cái khoản. Đó là cái đơn từ cái đơn là một nghĩa là đơn là còn nghĩa cái đơn đi lấy Đường này hả? không cái đơn chạy cong 그 가. cái đường cong em ở 이게 뭔지 궁금해요. 이거는 저기 그 공기 통로의 그 레지던스 저항, 공기 저항. Cái lực cản của đường không khí. 이 시스템, 이 시스템의 저항. Cái lực cản, lực gọi là 이 chính xác từ 저항, 덕터, 에어프리터, 윈드박스의 시스템 로스. là cái lực chống lại là lực cản á. 로스. 이 시스템 그 로스하고 이 펜의 곡선이 만나는 지점이 그 플로가 되는 거예요. 다시 못 들었어.
이게 이제 그 시스템의 저항, đúng cái đường đấy là cái lực cản của hệ thống nhé. 네, 저항. 요게 이제 피치 브레이드에 따른 cái 그 góc cánh 유당 특성 곡선. và cái đường còn lại là cái đường của cái góc cánh. 그래서 이 저항과 이 특성 곡선이 만나는 지점이 유당이기 때문에. Khi mà cái lực cản lại và cái góc cánh ấy nó chạm vào nhau thì nó sẽ là điểm của nó sẽ bằng điểm của lưu lượng gió đi ra. Nếu mà mình thay đổi góc cạnh thì cái đường R và thay đổi hai đường đến một đường cố định từ không. 그러면은 각도가 바꾸면 이게 그 I 곡선도 달라지는. 아유, 곡선은 변함이 없죠. 왜 이거는 이 시스템, 덕트, 에어프리터, 윈드박스 이 시스템의 저항값이기 때문에 이거는 딱 nó không thay đổi đâu cái đường R này, cái đường lực cản này, Boiler của system Air-Pressure này, rồi của Winbox các thứ là nó lực cản của nó đã là một cái giá trị cố định rồi. 이게 시스템이 딱 건설되면 이 특성 곡선 딱 결정이 되는 거예요. Cái đường R là ngay từ đầu khi mà lắp đặt và thiết kế xong thì nó đã là một cái đường cố định rồi. 이 저항은 이 덕트가 크기가 얼마냐? Ví dụ cái lực cản này, 그런 거에서 cái 결정되는 lực phản 거예요. kháng ấy, thường Em là quyết lực định. cản và lực phản kháng ấy, thì nó tùy theo ngay từ lúc lắp đặt là nó đã có sẵn của hệ thống của mình rồi. Ví dụ tùy độ lớn của cái ốc này. 에어프리터의 전열면이 어떻게 생겼냐? 그에 대해서 이 레지던스가 결정돼요. Nó là cái đường cố định ngay từ đầu khi mà mình lắp đặt Air-Pressure của mình như thế nào rồi Winbox của mình như thế nào là nó đã có cái lực phản kháng ngay từ đầu cái đường R. FD10부터 저기 저 윈드박스까지 거리가 얼마냐? Nó cái lực phản kháng này nó còn phản kháng nó tùy theo là ví dụ từ Winbox đến cái FD fan của mình, cái quạt FD của mình là khoảng cách là bao nhiêu. Nhưng ngay từ lúc thiết kế nó đã có những cái con chỉ số chính xác rồi. 이 곡선은 이건 이제 결정이 돼. 결정이 딱 돼 있는 거예요. 결정이 돼 있고 피치 브레이드를 바뀜에 따라서 그 피치 브레이드에 따른 유랑 곡선이 나옵니다. Vì cái đường R này là đường cố định rồi. Thế nên là cái lưu lượng gió và lưu lượng khí thoát ra bên ngoài nó mới được quyết định bởi cái góc của quạt. Bởi vì mỗi cái góc nó thay đổi là cái đường cái đường này nó thay đổi theo ấy, thì là cái số lưu lượng gió nó cũng thay đổi theo. Cho mình hỏi là điểm làm việc an toàn ở trong đô thị này là điểm thuộc vùng nào? 그럼 안전 범위가 어느 정도 어디 있는지. 안전 범위가 네. 그 이 운전하는데 안전 범위도 있는 거잖아요. 그렇죠. 그래서 그 안전 범위가 그 피치 브레이드가 움직일 수 있는 그게 너무 과도해도 그 역할을 못해요. 너무 과도하게 이게 이렇게 저기 90도 된다. 그러면 이거는 그 운전이 안 되는 거예요. 그래서 그 각도가 하여튼 그 각도가 제가 몇 도에서 몇 도인지는 정확하게 모르겠는데 그것은 이제 이 제작사에서 정해주고 그 범위를 Thầy đang 정해주고 giải thích định là không phải mình muốn lưu lượng gió ra ngoài nhiều mà mình chỉ chỉnh cái cánh quạt này độ càng cao là tốt, bởi vì nó có một cái độ an toàn riêng, nhưng mà cái độ an toàn này được quyết định bởi cái nhà sản xuất của cái quạt này. Thì phải xem cái quy định của cái nhà sản xuất của cái quạt này là họ quy định là cái mình chỉ được hoạt động từ bao nhiêu độ đến bao nhiêu độ, và mình quá, ví dụ mình muốn lưu lượng lớn mình lại muốn chỉnh quá cái độ của nhà sản xuất quy định thì là cũng không tốt. 정해주고 우리는 운전할 때는 그 운전 범위를 100%로 보고 100%로 보고 여기에서부터 100%로 놓고 우리가 이거 컨트롤을 하는 거예요. Thế là khi mà mình vận hành thì mình phải có được con số là ví dụ như là lưu lượng lớn nhất của mình chỉ đến 100% là bao nhiêu thôi, và cánh của mình sẽ phải để là đến từ góc lớn nhất là bao nhiêu, và mình chỉ vận hành trong đúng từ cái góc đấy từ trở xuống là được, và phải theo quy định của nhà sản xuất nữa. 그래서 일반적으로 그 유랑 특성 곡선이 이런 특성 곡선을 많이 갖고 있어요. 이런 특성. 피치 브레이드에 따라서 Tùy theo cái góc của dưới này nhá, là cái góc của cái cánh mà cái lưu lượng nó sẽ đi dần lên như vậy. 그래서 이 존에서 주로 우리는 운전을 이 존에서 주로 Thường là 운전을 nó đến đây là cái lượng là max của nó rồi ấy, nhưng mà mình không nên vận hành đoạn này mà mình chỉ
정도가 되면은 거의 맥시멈 유량이 80% 되는 맥시멈 유량이 돼요. thường là lên đến đây khoảng 80% là nó không lên tiếp rồi, là nó sẽ lưu lượng của nó sẽ vẫn giữ nguyên thôi, nên là thường là cao nhất của nó cũng chỉ đến 80% cái góc một cánh thôi. 그래서 giờ vận hành là trong số cộ thì trong một cái như kiểu có hai quạt, bên mình có hai nhạy thì giờ một quạt bị hỏng thì nhạy bên này bù lại thì nó vượt có mức quạt tốc về đổi mới thì 예를 들어 뭐 tốc 캔이 두 개 있는데 하나 고장났어요. 하나로 유지해야 되는데 그러면 좀 올려가지고 운영해도 되는지. 뭐 그러면 맥시멈 뭐한 70, 80까지 운영하는 거예요. Thế thì đến lúc trong người bị hỏng thế thì mình cũng chỉ đến maximum của nó cũng chỉ 80% cái góc mở thôi. Vận hành. 근데 이제 요존에서는 피치 브레이크에 따라서 유량이 착착 변하는데 여기서는 피치 브레이크를 변화시키고 유량이 크게 변하지 않기 때문에 저 안정성은 떨어져요. Tại vì là theo cái như cái sơ đồ này là biết là khi mà mở góc ấy thì nó sẽ ban đầu nó sẽ lên rất là nhiều thường đúng thường là Lên giờ rất quạt nhiều. nào họ đến 80% về quạt lên tâm thì thường thường quạt nào đến 80% là hình như mắc thôi, nó không Là nó đến đây là nó gần như nó không thay đổi lưu lượng, không tay được. nên là chỉ có mở thêm thì nó cũng không thay đổi lưu lượng được, mà nó không an toàn. Thường là có bị hai quạt này hay bị thất tốc á, thì cái chỗ thất tốc là thầy giải thích lại bọn em rõ số tốt đó Bị stall. số tốt Stall. Stall. Yeah, stall. giải thích cái kỳ cái đó. 스톨러에 대한 좀 설명, 좀 더 자세히 설명. 스톨은 이 실속이라는 거, 실속이라는데 이 피치 브레이크가 이렇게 각도에 따라서 공기의 이동을 시키잖아요. 너무 이렇게 되면 이렇게 돌아도 유량을 만들 수가 없어요. 이 그 최대 각도 Nó góc của nó thay đổi thì sẽ lưu lượng nó sẽ làm lưu lượng gió thay đổi đúng không? Nhưng mà khi mà để đến một cái góc 90 độ như này là nó còn không làm cho gió không qua được nữa. 그래서 이게 너무 각도가 이게 이 수평이면은 이 흘러도 아무런 영향을 주지 못하잖아요, 여기서. Kể cả để ngang như này thì gần như 근데 là 이게 gió nó cũng không 90도가 되어버리면 어떻게 이 유량을 이동시킬 수가 없어요, 이게. để ngang như này cũng không được, mà để dọc 실속 현상은 이게 이 어느 범위를 지나버리면은 유량을 이동시킬 수 없는 지점이 실속 cái tình 현상이에요. trạng stall tức là tình trạng là nó bị gần như đến một cái mức nào đấy là 그것은 gió nó không thông qua được cái quạt này nữa. 실속의 지점은 Nó đến một cái điểm nào đấy là nó có một cái điểm chính xác là điểm từ bắt đầu đấy trở đi thì nó bị là 공기의 온도, tùy theo nhiệt độ của không khí này. 공기 온도, 그 다음에 이 피치 브레이드의 현상 이런 데에서 결정이 돼요. Tôi hỏi ông phải là thật tốc là hai vùng một là vùng cái góc cạnh động hình, hai là vùng góc cạnh mười hình không? Hỏi không phải thật tốc như vậy hai vùng nữa. Cứ như là góc Quạt Góc là là hai một vùng là một tầm mười hình, hai là hai thật tốc đó hả? 이렇게 되어도 스톤 되고 이렇게 되어도 스톤. 이거는 아무 영향이 있겠는데 스톤 이게 아니에요. 이게. anh 이거는 그냥 무브와 노로드. 이거는 오버로드. Đây là overload này, 예. còn đây là gần như là không. 아무 역할 못 해요. Nếu mà khi mà cánh bị như này hoặc là như này 이거는- thì nó không vận hành được luôn á. 이거는 그냥 아무런 힘이 안 들어가지고 이거는 공기를 막 휘저어버리는. Nghĩa là cái quạt này là nó sẽ phải xoay đúng góc để mà không khí nó thông qua này đúng không? cho di chuyển đi được, còn không Nó mới di chuyển được, còn để cánh như này thì không khí nó không di chuyển được, như này là overload, nó còn chặn cả khí. 이 물리적으로 이 공기에다가 힘을 전달해야 되는데 이것은 힘을 전달 못하고 그냥 막 휘저어가지고 Cái 이 cánh quạt này là 공기 nó phải nhận được lực từ không khí để nó quay và nó chuyển khí ra bên ngoài. Cái đó con em vừa nói nhưng mà nó muốn phóng giải cái vùng thật tốc đó. Cái Tốc của quạt. Trong đô thị ở trên nó có một cái
là đô thị làm việc văn hóa này thì nếu ứng với một cái độ mở nhất định này thì nó sẽ có một cái giới hạn về áp suất và áp suất vào dòng của cái quạt. Nếu không nó không phải giới hạn là cái độ mở mắc thì là mới tăng tốc, mà cùng một độ mở đó thì là sử dụng cái dòng hoặc là cái áp suất của cái quạt này nó vượt quá đi mà lực lượng nó không tăng lên đấy, nó vẫn bị tăng tốc như bình thường mà, chứ không bắt buộc là phải là mở full thì nó mới tăng Thì tốc. ý mình muốn biết là cái điểm đấy là điểm nào và tính nó như thế nào đúng không ạ? 이거 다이에서 다 열어서 뭐 빨리 더 유형이 많고 이런 거는 알고 있고 네. 이거 하면 안 되고 이거 다 이해했는데 이게 이 표도가 있대요. 그렇죠. 네, 그게 서울. 서울에 대한 표가 있대요. 이게 뭐 압력 어느 정도 되고 각도 어느 정도 그렇지. 되고 그래야 포인트 찾는 거다. 그렇지. 제일 효율적인 포인트를 찾기 위해서 그 표가 있어요. 네. 그 표에 대해서 좀 알고 싶다고 하는 거예요. 그거는 간단하게 그냥 보고 스톱 커브가 제가 그거는 이제 운전인 걸 한지 오래돼가지고 기억이 좀 Tại 가물가물한데 vì thầy vận hành nó cũng khá là lâu rồi nên thầy không nhớ chính xác cái Vâng. biểu đồ đấy. 이런 스톱 커브가 있잖아요. Nó sẽ có một cái dòng biểu đồ như này đúng không? 운전 Là nó liên 버스가 quan đến kiểu quá 운전권이 이렇게 보면 되잖아요. 그러면은 이 스토어를 벗어나지 않으면 여기에서 운전되도록 운전하면 nó có đúng là có cái biểu đồ này, nó sẽ có một cái đường cong như này để biết được cái vùng nào vùng vận hành, vùng nào vùng không nên vận hành. Mà thầy không nhớ chính xác là cái biểu đồ này nó sẽ 스톱 커브가 nó 있는데 có cái store này giống như là em nói là có cái biểu đồ như này, đúng là có đấy. Thì mình sẽ vận hành bên trong và bên ngoài mình không vận hành để đến cái điểm nào. 벗어나지 않도록 운전하는 Nhưng mà thầy không nhớ chính xác là cái công thức tính cái đường cong này. Nghe 이제 만약에 운전하다가 이게 자꾸 이 스톱 커브 쪽으로 계속 간다 그러면은 아 이거 뭐 펜에 문제가 있나 이런 걸 하면 그러면은 펜 정비를 Đúng 하든지 là khi mà 이렇게 mình có được cái biểu đồ store này là biểu đồ khóa tốc này thì là mình sẽ biết được là nếu mà cái quạt của mình vận hành mà nó cứ dần dần tiến đến cái đường cong này và chuẩn bị ra khỏi cái đường cong này là chắc chắn quạt đến lúc đấy của mình là có vấn đề. Thì thầy vận hành lâu quá rồi nên thầy không nhớ cái công thức tính cái đường cong này. hình như là có 네, 제가 지금까지 6시간 동안 그 강의를 했습니다. Thầy đã giảng cho mình 2 buổi, hôm qua 3 tiếng, hôm nay 3 tiếng là kết thúc cái bài giảng này rồi. 제가 이제 보일러 본체에 대해서는 굉장히 밀접하게 이제 이게 일을 해와서 제가 충분한 답을 드렸고 이 보조기기 쪽은 조금 이제 이게 좀 이렇게 뿌려져 있는 면이 좀 있어서 Tại vì 좀 부족한 부분이 좀 있을 것 같습니다. tại vì hôm qua thì là nói về boiler, bộ phận chính của boiler cái nồi hơi ấy, thì thầy làm về trong lĩnh vực về nồi hơi khá là lâu nên những câu hỏi về nồi hơi thì chắc là thầy đã trả lời kỹ cho mọi người hơn, nhưng hôm nay là về những bộ phận bổ trợ ấy thì là thầy cũng không vận hành bộ phận bổ trợ này khá lâu rồi nên là những cái câu hỏi một vài câu hỏi chi tiết thì thầy chưa trả lời cho mọi người. 뭐 이 강의하는 중에 궁금했던 사항들에 대해서는 그 서머리에서 주면은 제가 답변을 Nên những cái 드리겠습니다. câu hỏi chi tiết hôm nay mà mọi người hỏi cái nào mà thầy chưa trả lời được ấy thì mọi người cứ tổng hợp lại sau rồi chuyển thì thầy sẽ có những câu trả lời sau cho mọi người. 그리고 앞으로 뭐 운전하는 과정에 문제가 있으면은 하여튼 뭐그 이렇게 질문해 주면 답변을 드리죠. Kể cả sau này là trong lúc vận hành đang vận hành thực nghiệm hay mà có câu hỏi gì mà hỏi thêm thầy và hoặc là muốn nhờ thầy hỏi các cái thông tin ở Hàn Quốc thì cũng có thể liên hệ với thầy. Thầy kể cả không phải cái liên quan đến bài học mà thầy cũng sẽ giải đáp cho mọi người. 이제 제가 이 석탄화력의 시운전을 해봤기 때문에 지금 여러분들의 입장을 굉장히 잘 이해하고 있습니다. Tại vì thầy cũng đã vận hành thử nghiệm cái nhà máy nhiệt điện than này rồi nên là thầy cũng biết khá là nhiều cái vấn đề khi mà vận hành thử. 그래서 이번 이 보일러하고 보일러 보조기 교육이 여러분들 그 시운전에 도움이 되기를 바랍니다. Thế nên mong những cái kiến thức mà học về boiler cũng như là cái các bộ phận hỗ trợ của boiler có thể giúp ích cho mọi người trong cái quá trình vận hành nhà máy. 하여튼
잘 들어주셔서 고맙습니다. 감사합니다. Cảm ơn mọi người đã 충성.